Trời đẹp quá, vì con ơi, đi chơi thôi nào. Ừ, đi nào. Vịt gà con ra bờ sông, nối đuôi nhau đi nào. Bạn chơi ở trên bờ nhé, mình xuống bơi một chút nhé. Ừ, mình chơi trên bờ đợi bạn vậy. Ơ kìa, có một giỏ cá, không biết là của ai, mình phải sống ở bụi cây này mới được. Gà không biết ngay là con gà con. Mèo mèo, gà con ơi, cháu có thấy giỏ cá của ông đâu không? Cháu không nhìn thấy ạ. Đi lung tung, có em gà, có em gà. Vít, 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 cháu chào ông mèo. Ông chào cháu có thấy giỏ cá ông vừa để đây đâu không? Dạ, cháu không thấy, để cháu tìm giúp ông ạ. Ừ. Ông ơi, cháu không thấy đâu cả. Mèo mèo, đó là toàn bộ số cá để dành của nhà ông trong tháng này, chắc phải nhịn đói mất thôi. Ông mèo ơi, cháu trả lại ông giỏ cá, cháu xin lỗi ông ạ. Cháu biết nhận lỗi là tốt rồi, không nên tham lam những thứ không phải là của mình cháu nhé. Dạ vâng, cháu cảm ơn ông ạ. Đến trưa rồi, chúng ta về nhà của mình thôi. Mèo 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 mèo.